5 bịch bánh que, 2 bịch bánh quế, 3 gói con mèo, 2 lon bò hút, 1 chai Pepsi với lại 5 gói mì tôm, 2 gói hủ tiếu với lại 1 bịch bánh phồng tôm với lại 1 chai nước mắm với lại 1 chai tương, 2 dây dùi gỏi, lại 1 bịch dầu giả với lại 5 ngàn đá của em hết nhiêu tiền vậy? Nậu mi rồi mua đồ mấy lúc cái ông nậu mi đâu mi lái mi chỉ tùm lum tùm lo ông nậu mà tao biết được mà nó không nó đi qua nó đi qua cái gì đi về nó ra đi không. Nậu chứ con biết đồ con biết